Tải gấp 5 app cứu tinh này nếu bạn chuẩn bị sang Phần Lan hoặc mới sang Phần Lan như mình, bởi vì nó sẽ giúp bạn dễ thở hơn rất là nhiều trong những tuần đầu tiên đấy. Chào các bạn, mình là Dương, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Nghe này, sau hơn 1 tháng ở Turku với vài lần bỡ ngỡ lạc đường, bối rối không biết xem lịch học ở đâu và không hiểu những người xung quanh mình đang nói tiếng gì, mình nhận ra rằng việc sống ổn ở Phần Lan không chỉ cần ăn no mặc ấm đâu. Chính vì vậy mình đã lọc ra 5 app cực kỳ thiết thực và ứng dụng cho các bạn để dễ dàng chủ động hơn trong việc đi lại, mua sắm, học tập cũng như là giao tiếp với người bản xứ nhé. App đầu tiên mà mình muốn giới thiệu với các bạn chính là app Folly. Nếu mà bạn sống ở Phần Lan và đặc biệt là nếu các bạn sống ở Turku thì các bạn phải biết đến cái app này nhá. Khi đến một đất nước mới thì cái việc đầu tiên mà các bạn cần phải biết chính là việc di chuyển, cách thức di chuyển cũng như là đường xá đi lại như thế nào. Thế nên nếu mà bạn ở Turku mà bạn không biết đến app Folly thì đây chính là một cái điều rất là thử thách bản thân đấy. Trên app Folly bạn hoàn toàn có thể là tra cứu cái lịch trình đi xe bus cũng như là mua vé điện tử. Ngoài ra thì các bạn có thể lưu luôn cái tuyến hành trình mà các bạn thường đi, ví dụ từ nhà đến trường. Và hơn nữa thì trên cái điểm này thì nó sẽ là có tất cả những cái chuyến bus của những xe buýt khác nữa. Thế nên ví dụ mà bạn có nhỡ một chuyến bus thì bạn cũng hoàn toàn có thể ngay lập tức tra cứu lại lộ trình và bắt được cái chuyến bus ngay gần tiếp theo đó. Lúc mới đầu sang đây thì mình tưởng là xe buýt ở bên này nó cũng sẽ hoạt động giống như cái ở xe buýt ở Việt Nam mình, nhưng mà không các bạn ạ. Xe buýt ở bên này cực kỳ là đúng giờ luôn. Ví dụ 12 giờ 47 phút thì đúng chính xác 12 giờ 47 phút cái xe buýt nó sẽ có tại điểm bến bus luôn. Và nếu mà bạn không xuất hiện trong vòng 1 phút tiếp theo thì bạn có thể làm nhỡ xe buýt. Tài xế sẽ không quan tâm đến việc bạn đang chạy đến từ xa, hoặc là các bạn có thể gõ cửa lúc đấy họ cũng sẽ đi luôn. Thế nên là tối quan trọng là cái việc phải đúng giờ ở Phần Lan nhá. Dùng app không thôi thì chưa đủ đâu các bạn, để mình chỉ cho các bạn một vài tips để các bạn có thể nâng trình lên đến Pro Max luôn nhé. Thứ nhất là các bạn sẽ cần phải đếm sẵn tiền lẻ ra nhé. Ở bên này thì họ sẽ không giống như ở Việt Nam, họ dùng tiền xu khá là nhiều. Và thường thì cái vé xe bus nó chỉ có 3 đồng 15 thôi. Nên là để tránh trường hợp như mình đã từng quê, rất là quê trong việc là đi lên và bắt đầu lúc đấy mới bỏ tiền xu ra để đếm, thì nó sẽ rất mất thời gian cho những người đến sau. Thứ hai nữa là khi các bạn mua bằng tiền mặt thì nó sẽ là 4 đồng 50, nhưng mà khi các bạn mua bằng thẻ thì chỉ là 3 đồng 15 thôi. Và thứ ba nữa là ở bên này khi mà các bạn đi xe buýt mà nhỡ các bạn đã bị lỡ chuyến rồi thì đừng có đứng đợi 20-30 phút để cho chuyến tiếp theo nữa, mà hãy vào trong app và đến cái mục mà tìm bến gần nhất với tôi ấy, thì trong đấy nó sẽ gợi ý cho các bạn cái xe buýt tiếp theo đến và gần nhất. Nhiều khi là các bạn có thể là đi thêm 2 đến 3 phút thôi, nhưng mà các bạn hoàn toàn có thể là đỡ phải đợi 20-30 phút trong cái thời tiết mà vừa mưa vừa lạnh, và hơn nữa là sau này sẽ còn có tuyết nữa. Có hôm mình đã đợi và sau đó thì mình hoàn toàn là ốm luôn các bạn ạ. Bật mí thêm cho các bạn một cái app nhỏ xinh nữa thôi đi kèm với cả app Folly, thì nó chính là app Stopby. Đây là một cái app mà mình được bạn mình người Phần Lan giới thiệu cho là người local người ta hay thường sử dụng. Đó chính là khi mà trên cái app này nó không phải để mua vé Folly hay mua vé xe bus gì đâu. Nó chỉ đơn giản là các bạn có thể tra cứu cái lịch trình của xe bus chính xác đến từng giây luôn đấy các bạn. Thực ra thì nhiều khi cái app Folly ấy mình sử dụng một thời gian sau khi mình sang đây thì mình thấy là đôi khi nó cũng có một chút lag và một chút nó hay bị lỗi ấy. Thế nên là các bạn có thể chuyển sang, lúc mà cái app Folly lỗi thì các bạn có thể chuyển sang dùng Stopby được. Thì nó cũng sẽ tra được cái thời gian chính xác của cái xe bus các bạn sẽ đến là cái gì. Đó, kiểu như vậy. Nếu các bạn không sống ở Turku mà các bạn sống ở các thành phố khác giống như là Helsinki hay Tampere hay là Oulu, thì trong cái video trước mình sẽ đặt ở đây là mình đã nhắc đến tất cả các cái phương tiện mà ở các thành phố đó rồi. Các bạn có thể hoàn toàn tham khảo nhé. Ngoài cái app Folly và Stopby mà mình giới thiệu ở trên dành riêng cho xe bus ý, thì mình cũng muốn giới thiệu một cái app, đó là app Via. Đây là app đi tàu liên tỉnh dành cho những bạn nào mà muốn đi chơi xa ngoài cái thành phố mà bạn ở, hoặc là các bạn phải đi làm ở xa nhà ở thành phố khác đó, thì bạn có thể dùng cái app này cực kỳ tiện luôn. Trên app này thì bạn hoàn toàn có thể đặt vé online trước, như vậy giá vé nó sẽ rẻ hơn và các bạn có thể chọn được cái slot của mình đi phù hợp với nhu cầu, tránh đến cái tình trạng mà khi mà các bạn đến ga tàu rồi các bạn mới mua vé thì khi đấy những cái slot tốt hoặc những cái giờ đi nó sẽ không được hợp lý lắm đối với nhu cầu của các bạn. Như vậy thì thực ra nó cũng sẽ hơi bất tiện. Và thêm một điểm lưu ý dành cho những bạn nào có thú cưng giống như mình có một em cún, thì khi mà mình đi lên tàu ấy thì cún cưng có thể đi lên tàu cùng các bạn luôn. Chỉ có mỗi một việc đó là các bạn cần phải mua vé cho em cún thôi nha. Và ngoài ra thì các bạn không phải lo lắng nếu các bạn có những chuyến tàu mà dài đâu. Trên app thì các bạn hoàn toàn có thể đặt cái đồ ăn trước, thì khi mà các bạn lên tàu thì họ có thể mang đồ ăn đến cho các bạn nha. App thứ hai mà mình muốn giới thiệu với các bạn chính là app Doodle.
một trong những cứu tinh cho việc học tập tại Turku. Tuần đầu tiên khi mà mới sang đây mình đã lạc 45 phút chỉ vì không biết là tìm lớp học của mình ở đâu. Hơn nữa thì mình cũng không biết là quen ai để hỏi, cũng như là khi mà hỏi được thông tin ở cái quầy lễ tân rồi mình cũng vẫn không biết nó ở đâu. Nếu mà không có cái app này thì thật sự là mình vừa mất thời gian lại vừa hoang mang giữa trường luôn. Tudor là app giúp sinh viên quản lý tất cả mọi thứ liên quan đến trường học chỉ trong một app duy nhất. Trong app này bạn hoàn toàn có thể tra cứu thời khóa biểu hàng tuần, thông tin của lịch học cũng như là giảng viên và thông tin của môn học. Ngoài ra các bạn có thể đăng ký thêm các hoạt động ngoại khóa và sự kiện của trường. Thêm vào đó, tối quan trọng, đây là chỗ để các bạn đặt lịch nhắc. Thay vì đặt ở trên Google Calendar thì app sẽ trực tiếp nhắc nhở các bạn liên quan đến lịch thi, deadline của tất cả các bài luận. Tuy nhiên có một lưu ý nhỏ là khi mà các bạn dùng ở trên Tudor ấy thì nhiều khi app nó cũng sẽ không kịp cập nhật hết tất cả những cái sự kiện mà của các câu lạc bộ cũng như là các hội học sinh. Chính vì vậy là thường các bạn mà đi vào trường Turku AMK ấy, các bạn hãy nhớ check ở trên bảng tin của trường học nhé. Tại vì trên này họ sẽ tổng hợp đầy đủ tất cả các sự kiện của trường, các câu lạc bộ hoặc là những cái thông tin của các hội sinh viên hay thậm chí là những nhà tuyển dụng thì cũng sẽ để trên các cái bảng thông tin này, cực kỳ tiện cho các sinh viên mới sang mà muốn chủ động tham gia hoặc là muốn chủ động tìm hiểu thêm về các cái sự kiện của trường đó. Tudor là một app chuẩn dành cho các bạn học trường Turku AMK giống như mình hoặc các trường đại học của Turku thôi nhé. Nhưng mà ngoài ra ở tất cả các trường đại học khác ở Phần Lan thì họ đều có một cái app riêng. Chính vì vậy các bạn hãy lên trên bộ phận sinh viên quốc tế của mỗi trường và đăng ký ở trên đó, họ sẽ hướng dẫn các bạn cách đăng nhập cũng như là mở app. App thứ ba mà mình muốn giới thiệu với các bạn chính là app Frank. Đây là một app săn ưu đãi cho toàn sinh viên Phần Lan. Với mình thì hiện tại mình mới sang Phần Lan hơn 1 tháng, mình còn chưa cả verify được cái tài khoản ngân hàng các bạn. Tuy nhiên bạn bè của mình dùng cái app này rất là nhiều và mình cũng có nghiên cứu từ trước và cũng xem qua trên các cái app của các bạn mình rồi thì mình thấy là nó có rất nhiều ưu đãi cho sinh viên. Chính vì vậy là mình recommend các bạn nên dùng trước nhé. App Frank tổng hợp tất cả các ưu đãi và giảm giá dành cho sinh viên ở Turku. Thứ nhất là các bạn có thể mua đồ ăn, cà phê, nước uống với giá cực kỳ ưu đãi. Thêm vào đó thì các bạn có thể là tra cứu các sự kiện dành cho sinh viên với những cái mức giá mà cực kỳ đặc biệt. Ngoài việc là các cái cửa hàng ăn uống cũng như các quán cà phê sẽ có những ưu đãi riêng thì các bạn cũng có thể kiểm tra các ưu đãi liên quan đến dịch vụ khác như là rạp chiếu phim, gym, bảo hiểm hay là mua quần áo. Nhưng một điều buồn cười mà mình thấy đó chính là đa phần các cửa hàng họ đều không có biển giảm giá. Nhưng khi mà các bạn mở cái app Frank này ra ấy, thì các bạn thấy vô cùng một bầu trời giảm giá và có những deal cực sốc lên đến 50 hoặc 70%. Và khi mà các bạn mình giới thiệu cho mình cái app này thì mình thấy là wow, mình phải tải ngay thôi. Nhưng mà có một điều lưu ý nho nhỏ, đó là chính là khi mà vào app này thì các bạn phải verify cái tài khoản của học sinh, sinh viên, cũng như sau đó khi mà có tài khoản ngân hàng thì các bạn mới có thể bắt đầu mua sắm ở trên này được. Hiện tại thì mình chưa có, nhưng mà nếu bạn nào mà đã dùng app Frank này rồi thì có thể để lại comment ở bên dưới để cho những các bạn khác cũng biết về cái app này nha. App thứ tư chính là Tori.fi. Nghe tên hơi lạ đúng không? Nhưng mà đây chính là chợ đồ cũ quốc dân ở Phần Lan mà bất cứ một sinh viên nào mới sang đây cũng cần phải biết đến nhé. Trên cái app này bạn có thể tìm thấy tất cả mọi thứ, cái gì cũng có luôn. Từ đồ điện này, đồ nội thất giá rẻ hay là thậm chí xe đạp. Và kể cả ở bên này thì họ có thể cho không, họ không lấy tiền luôn. Thế nên là các bạn hoàn toàn có thể lên đây để xem. Ngoài ra thì thậm chí ở trên này các bạn có thể tìm thấy việc làm part time nữa luôn đấy. Và một điều cực kỳ hay ho về cái app này là cái app này không chỉ dành riêng cho sinh viên đâu, mà thậm chí là rất nhiều người bản địa Phần Lan họ cũng sử dụng cái app này. Bạn của mình người Phần ấy có chỉ cho mình luôn một cái tip rất là hay để các bạn có thể tìm thấy cái vũ trụ đồ free mà các bạn không phải mất tiền ở trên cái app này. Đó chính là khi mà các bạn đi đến một cái khu nhà nào đó nhất định ở khu bạn ở, các bạn có thể bật cái định vị ở trên map lên và nó sẽ hiện ra là có thể nhá, hên xui thôi, có thể là sẽ có những người ta cho free đồ nhưng với điều kiện là các bạn phải tự đến lấy. Và hôm trước thì mình có lấy được hẳn một cái bàn rất là to, gọi là 1 mét x 1 mét và bàn gỗ rất là xịn luôn, free luôn các bạn ạ. Điều duy nhất mà các bạn cần phải để ý chính là các bạn phải thuê xe. Nếu trong trường hợp mình không có xe ô tô thì các bạn sẽ phải thuê xe. Và thường ở bên này Phần Lan họ có yêu cầu nhất định đối với những cái xe chuyên chở đồ mà chỉ được dùng để vận chuyển đồ nội thất to cồng kềnh đó, thì là những cái xe van rất là lớn, nên là cái chi phí cho những cái xe van này cũng hơi cao hơn so với taxi bình thường. Hoặc thực ra nếu mà các bạn muốn tiết kiệm hơn thì các bạn có thể hỏi những người Phần Lan, tức là những cái người mà cho các bạn đồ ấy. Thì nếu mà người nào dễ tính và thoải mái và trong cái điều kiện là nhà bạn gần nhà họ thì họ có thể hỗ trợ bạn
di chuyển về với điều kiện là sau đó bạn khéo léo một chút, bạn có thể là trả cho họ một chút phí thì sẽ ok thôi. Hiện tại thì mình đang nhắm vào một cái xe đạp điện. Mặc dù mình biết là xe đạp điện ở Phần Lan thì rất khó có trường hợp là họ sẽ cho không, mà đa phần là họ sẽ bán. Nhưng mà mình hy vọng là mình có thể săn lùng được một cái với giá siêu hời để mình có thể khoe với các bạn trong vlog tới nhá. Ngoài ra thì bạn nào đã dùng app Toddy.phi rồi mà có những cú săn đồ đỉnh của shop thì các bạn cứ comment bên dưới để chia sẻ cho mọi người cùng biết, để mình có động lực cùng săn lùng đồ với nhau nha. Chùm cuối mà mình highly recommend với các bạn tải và sử dụng đó chính là một combo app thần thánh xứng đáng đứng đầu top 1 trong những cái app mà giúp mình nói tiếng Phần tự tin hơn và có thể là nghe một cách thuần thục hơn, đó chính là Ule và Suomi Bassi. Thực ra mình biết đến app Ule không phải bởi vì mình chăm chỉ gì đâu, mà vì trên trường giảng viên yêu cầu mình cần phải lên đọc báo rất là nhiều để tìm được các cái thông tin chính thống giúp mình có thể làm luận án. Đó chính là lý do vì sao mà mình hay lên trên trang web báo Ule là báo của Phần Lan. Và sau này thì mình mới phát hiện ra là Ule nó có app dành cho điện thoại, và người Phần thì xem Ule nhiều như là người Việt mình xem VTV vậy đó. Thế nên nếu bạn nào muốn hiểu được dân bản xứ họ nói cái gì, đùa cái gì, quan tâm chuyện gì thì các bạn hãy vào ngay app này để nắm bắt nhanh nhất nhé. Trong app Ule bạn có thể hoàn toàn luyện nghe bằng cách nghe các cái podcast bằng tiếng Phần Lan luôn. Nghe riết cũng quen tai dù chẳng hiểu gì. Thứ hai nữa là các bạn hoàn toàn có thể luyện đọc bằng cách xem tin tức bằng tiếng Phần Lan. Mình đọc một hồi chỉ thấy buồn ngủ thôi vì đau mắt, nhiều chữ quá. Thứ ba là các bạn hoàn toàn là xem dự báo thời tiết một cách chuẩn cho từng khu vực để biết được là khi mà các bạn đi đâu chơi, các bạn hoàn toàn có thể chuẩn bị trước. Thời tiết ở Phần Lan hôm nay đang nắng 12 độ đúng không? Nhưng ngay lập tức vào buổi chiều nó có thể mưa và sau đó xuống đến đấy 1 độ luôn các bạn ạ. Nên là nó cũng sâu nha. Và cuối cùng, thứ tư là các bạn hoàn toàn có thể bắt theo tất cả những cái trend và những cái sự kiện văn hóa đang diễn ra ở Phần Lan để các bạn có thể đi tham gia nhằm mục đích là hòa nhập với cuộc sống ở đây nhá. Tham gia được nhiều sự kiện, mình thấy có những cái văn hóa nó cực kỳ lạ lùng mà có thể là từ trước đến giờ bạn chưa bao giờ nghe đến trên thế giới này. Nghe miết dần dần cái app Ule này thì mình hiện tại có thể hiểu được người ta nói cái gì. Nhưng mà sau đến lúc mà mình cần phải mở miệng ra nói lại, trả lời lại người ta ấy, thì mình cứng đơ luôn, mình xịt keo cứng ngắc các bạn ạ. Không biết phải nói gì. Và đó là lúc mà mình nhận ra chân ái của cuộc đời mình, đó chính là app Suomi Bassi. Đây chính là một cái app mà dạy các bạn nói tiếng nhưng bằng ngôn ngữ mà spoken language, chứ không phải như xem trong sách vở, nên những cái từ đấy nó sẽ rất là dễ và hoàn toàn chuẩn theo người bản ngữ luôn nha. App Suomi Bassi này chính là được phát triển bởi các cái giảng viên của ngành ngôn ngữ ở trường đại học Turku. Chính vì vậy là nội dung trong đây cực kỳ uy tín và chuẩn học thuật. Tuy nhiên thì nó vẫn rất là dễ hiểu và gần gũi. Và có một điều mà mình thích nhất bởi cái app này chính là việc nó không có bất cứ một cái quảng cáo nào. Chính vì vậy khi mà bạn học ấy thì bạn không cần phải quan tâm đến các cái pop-up hoặc cái banner có thể xuất hiện trong quá trình bạn học. Mình thấy một điểm cực kỳ dễ thương ở trong app này, đó chính là họ có một cái map nói sẵn ở trong đó là toàn bộ vị trí các cái nhà hàng, quán cà phê hay là cửa hàng ở Turku nha. Mà khi bạn đến đó, bạn muốn học nói tiếng Phần thì các bạn sẽ thấy những cái bạn nhân viên ấy đeo tag màu tím của Suomi Bassi. Bạn có thể đến trực tiếp đó và họ có thể sẵn sàng luyện nói tiếng Phần với bạn một cách miễn phí nha. Rất là tiếc là cái app này hiện tại chỉ đang phát triển ở Turku thôi. Tuy nhiên thì nếu mà bạn nào muốn sử dụng app này mà không ở Turku thì các bạn hoàn toàn có thể yên tâm, vì là ở trong app này nó sẽ là các cái bài nói rất là đơn giản về các cái mẫu câu cuộc hội thoại xảy ra hàng ngày. Và khi mà các bạn chỉ cần bật mic lên, các bạn nói lại, ghi âm lại đoạn đó thì cái app này sẽ tự động chấm điểm và gợi ý những cái lỗi sai mà các bạn cần sửa nhé. Ule cho bạn nghe và hiểu văn hóa, còn Suomi Bassi cho bạn dám nói. Mình tin rằng nếu mà bạn thường xuyên sử dụng hai cái combo app này thì các bạn có thể hoàn toàn bớt bỡ ngỡ trong việc giao tiếp với người bản xứ đấy. Vậy là mình vừa chia sẻ xong những ứng dụng mà du học sinh Phần Lan hay sử dụng nhiều. Hy vọng nó sẽ giúp bạn phần nào đỡ bỡ ngỡ trong chuyện sinh hoạt, đi lại và học tập nhé. Nếu mà bạn đã từng sử dụng app nào mà mình nhắc tới ở bên trên, hoặc là biết những app khác mà hay ho hơn, thì hãy comment ở bên dưới để cho mình và mọi người cùng biết nhé. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video. Hãy nhớ bấm like và đăng ký kênh để có thể theo dõi những video tiếp theo của mình nhé. Còn bây giờ tạm biệt và hẹn gặp lại.